Xin chào các bạn đã quay trở lại với series Food Tour Sài Gòn. Trong tập 3 ngày hôm nay, Ninh sẽ dẫn các bạn đến địa điểm ăn uống cuối cùng trong chuyến đi này của Ninh. Đó là những địa điểm nào? Hãy cùng theo chân Ninh nhé! Hột vịt lộn Kim Thảo là địa điểm đầu tiên Ninh muốn giới thiệu cho các bạn. Quán nằm ở địa chỉ 104 Xuân Thủy, Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, mở cửa từ 15 giờ chiều đến tối muộn. Thực sự khi Ninh đến quán thì mới thấy danh phong quán hột vịt lộn ngon nhất Sài Gòn quả đúng là không ngoa. Khác với cách ăn của người Hà Nội là đập trứng xong cho ra bát rồi chế thêm gia vị, thì ở đây mọi người sẽ cũng gõ trứng, đập trứng, mở trứng rồi rắc luôn trực tiếp muối tiêu cùng với cả các cái gia vị của họ, ăn trực tiếp trong vỏ trứng luôn. Chất lượng của món ăn này thì thực sự không có gì đáng bàn cãi, cực kỳ ngon. Trứng ở đây được chọn lọc rất là kỹ nên là quả nào quả nấy đều to. Đặc biệt các bạn cũng ăn với cả rau răm giống như Hà Nội này. Nước chấm ở đây thì có mùi khá là đặc trưng này, có giấm này, có tiêu này, rồi ớt này, khá là ngon đấy. Vừa chua chua, vừa cay cay, vừa mặn mặn. Tuy nhiên nếu mà so sánh với cách ăn ở Hà Nội thì Ninh sẽ thích cách ăn ở Hà Nội hơn. Tại vì Hà Nội thì có thêm gừng này, xong rồi các bạn sẽ húp được trọn vẹn cái nước trứng hơn. Và quan trọng là giá thành ở Hà Nội nó rẻ hơn các bạn ạ. Đó, có một điểm trừ của cái cách ăn trong Sài Gòn, đó chính là trứng ở đây thì các bạn phải gõ trực tiếp, xong các bạn phải bóc vỏ trực tiếp trên tay nên nó sẽ rất nóng. Nên là nếu mà các bạn nào đi cùng em nhỏ thì hãy bóc cho các bạn nhỏ nhé. Sau khi ăn ở đây xong thì Ninh cũng khá là lăn tăn, không biết mình có nên vào đây mở một cái quán trứng vịt lộn xong rồi mình sẽ bán kiểu như thế này, nhưng mà sẽ là đập ra vào bát ăn luôn không nhỉ? Geylang Lonai, đọc đúng không ta? Chính là một chuỗi nhà hàng tồn tại đã hơn 20 năm, mở ra rất nhiều chi nhánh lớn nhỏ trên khắp thế giới. Và khi về đến Việt Nam thì chuỗi nhà hàng này lại nằm tọa lạc ngay ở địa chỉ số 35 Đông Du, phường Bến Nghé, quận 1. Về chất lượng thì Ninh nhận xét là khá là tốt, ngon, cháo ếch đúng vị Sinh luôn các bạn ạ. Ếch ở đây thì khá là bự, chắc thịt, tươi rói, tẩm ướp gia vị rất là đậm đà và vừa miệng. Cháo thì đặc sánh, thơm ngọt vị xương. Nằm tọa lạc ở ngay quận 1 nên là giá ở đây sẽ hơi mắc một xíu. Các món dao động từ 200 đến 300k nhưng mà rất là đáng đồng tiền bạn gạo các bạn nhé. Không gian rộng rãi, sang trọng, nhân viên nhiệt tình, nhanh nhẹn. Và đặc biệt là nếu mà các bạn muốn đi ăn đêm thì đây sẽ là một lựa chọn khá là hợp lý đấy. Nào, bạn nào là fan của cháo ếch Singapore thì xin mời giơ tay và chúng ta sẽ cùng đến đây nào. Còn bạn nào biết đọc đúng tên của cái chuỗi này thì cũng đừng quên comment vào phần bình luận cho Ninh biết cái cách phát âm của nó nhé. Ninh nhất quyết không tra Google để xem là mình nói có đúng không. Geylang Lonai. Wow, quán tiếp theo và bây giờ thì chúng ta đang có mặt tại Cô Giam. Thật ra thì bếp Thái Cô Giam là một cái quán đồ Thái mà nó đã rất là gọi là quen thuộc với các bạn trẻ Hà Nội rồi. Tuy nhiên thì bây giờ thì bếp Thái Cô Giam với chị chủ là chị Hà Linh, chị ấy đã quyết định là sẽ vào Sài Gòn và mở thêm cơ sở trong này. Thì hiện tại mình đang ngồi ở bếp Thái Cô Giam nằm trên số 111 đường Hồ Tùng Mậu. Đó, và ngày hôm nay thì mình đi ăn với Long nè. Đó, kia là Nguyên này. Đây là những gương mặt đã rất quen thuộc anh Đức này ở trong vlog Đà Lạt. Đó, và mình sẽ cho mọi người xem hôm nay chúng mình gọi cái gì nhá. Đây là núi sườn cay, nhưng mà nó không giống quảng cáo lắm đâu nha mọi người, không giống trong menu đâu nha. Menu chụp là nó dựng đứng to đùng luôn á. Cái này mọi người tự biết nha. Đó, đây là gỏi gà. Đây là chân gà rút xương. Chân gà rút xương. Đây là lạc thái. Lạp thịt á. Đây là đậu đũa xào. Đây là chân gà với sốt Thái. Đây là cánh gà sốt cái gì rộp. Chân gà gì đó rộp. Còn đây là mái heo, nọng heo á. Đây là nấm nè. Ok, ngon lắm á. Đây, menu của quán rất là nhiều, các bạn có thể đến đây để thưởng thức nha. Nào, ăn thôi. Cái nấm này ngon nè. Nấm hải sản chiên. Nhưng mà phải chấm. Cái sốt chấm đâu ta? Để chấm thử đi. Cái này nó luộc này như kiểu gà ủ muối. Mặn à? Nó có cái vị gà ủ muối. Mặn là kiểu đấy, kiểu đấy, kiểu sông khói ấy. Nó là gà ướp lạnh á. Nhưng mà khá là Anh Đức thích làm food reviewer. Có. Thì anh không định làm du học nữa. Anh làm 2 nghề một lúc được không? Không được. Anh không được chiếm nghề của em.
Mà thật ra tại em có làm nghề reviewer đâu. Em làm các review. Ôi cái món này ngon đấy. Ngon. Rồi mà giống anh bán chú hồi xưa. Nhưng đúng là vị Bắc thật nha. Giữa một rừng các quán Thái ở Sài Gòn thì đây sẽ là một quán có vị rất là Bắc đấy các bạn ạ. Mình sẽ ăn thử cái sườn. Anh đang cần bật bếp hả? Bật bếp. Đây nè. Không có đến luôn. Chúng mình để chụp ảnh nên là chúng mình không đốt nến trước. Bây giờ chúng mình mới đốt này để cho nó nóng á. Món này sẽ các bạn sẽ thấy rất là cay nha. Đây, ớt trong đây nó sẽ là ớt hiểm xanh á. Đảm bảo món sườn cay này sẽ cay hơn người yêu cũ của bạn nha. Người yêu cũ của mày là ai đấy? Đây, mọi người ơi. Mình có một tảng sườn to đùng lên. Chỉ đeo một tay thôi chứ đúng không? Cho tiết kiệm thôi chứ. Vậy à? Ừ. Ăn luôn. Đây trời. Thơm quá. Đây là ngon nhất trên đời. Ok đó. Cay. Cay nha. Nhưng mà cay này ăn được á mày. Tao không phải là người ăn được cay quá đâu. Cay này là cay ăn được. Không mến cay mà. Sườn mềm á. Cay. Cay mà đúng không? Cay. Nhưng mà cay thử ớt xanh ấy. Ớt hiểm thôi à? Anh đang ăn gì đấy? Anh đang ăn chân gà. Đây là chân gà. Sáng nay Đức đứng trước cửa, trước gương 1 tiếng đồng hồ không biết có nên vuốt tóc không ấy mọi người. Nói chung là so với một cái tầm giá nó cũng chung, nó không quá đắt và cũng các bạn trẻ có thể ăn được thì mình nghĩ rằng quán này các bạn có thể thử nhá. Cô Yam Thai, bếp Thái Cô Yam nằm ở số 111 ở Hồ Tùng Mậu. Cô Yam Thai nghĩa là gì? Bếp Thái Cô Yam. I don't know. Hỏi chị chủ. Ừ, nó phải hỏi. Nguồn gốc cái tên này từ đâu ra? Các bạn hoàn toàn có thể lên Insta Ninh Eating để có thể xem nhé. Và Ninh nghĩ rằng clip đến đây đã khá là dài. Cảm ơn các bạn đã theo dõi food tour tập này của Sài Gòn và hẹn gặp lại các bạn trong các tập tiếp theo. Chuyến này ở Sài Gòn mình sẽ đi ăn khá là nhiều đấy, nên là hãy cùng mình ăn sập Sài Gòn. Nhắc đến ăn sập Sài Gòn, chuyến này tao chưa gặp sập Sài Gòn luôn đấy mày. Sập luôn rồi. Thế nhá, bye bye, xin chào. Bonus thêm cho các bạn về trải nghiệm chuyến bay hạng thương gia của Vietnam Airlines dạo gần đây trên chuyến bay Ninh bay từ Sài Gòn về Hà Nội nhá. Khoang thương gia thì nói thật là nếu mà bạn nào bay rồi sẽ thấy là chỗ rất là rộng rãi, thoải mái, chân có thể duỗi thẳng mà không vướng víu gì, kiểu nằm ngang ra luôn ấy. Màn hình tivi ở đây thì rất là to, lại còn kèm thêm cả tai nghe để chống ồn nữa. Thật ra thì tai nghe này các khoang ở dưới đều có, nhưng các bạn có thể liên hệ với nhân viên để có thể mượn nhá. Trong khoang này thì ghế có thể điều khiển đa dạng từ các khoảng cách xa, gần, độ ngả lưng ghế, độ gồ lên của lưng, làm thế nào để các bạn có một tư thế thoải mái nhất khi ngồi. Ngoài ra thì còn có thêm kệ bàn để có thể để laptop này làm việc hoặc là giải trí nữa. Đến phần quan trọng rồi này, set ăn của Ninh hôm đó thì bao gồm một suất cơm gà Hội An, thêm cả bánh mì tròn với bơ, thịt gà mềm nướng khá là thơm, nhìn thì có vẻ hơi khô một chút nhưng mà khi ăn thì sẽ thấy rất là tươi, đậm đà, ăn kèm với cái sốt mặn mặn cùng với cả cơm vừa lắm. Mà nhắc đến cơm thì Ninh thấy là cơm khá là bình thường, hành phi dậy mùi thơm, nhưng mà thực sự là nó không ra được cái vị của cơm gà Hội An lắm ấy, chỉ đúng một cái là gà nó ngon với sốt nó ngon thôi, chứ còn ăn cả cái miếng vào nó khá là rời rạc. Nói chung trải nghiệm ăn cái cơm này hôm nay thì không ngon lắm, nhưng mà đấy, ngôi sao của set này nó lại thuộc về salad. Rau củ rất là tươi mà gia vị trộn cũng vừa nữa. Nhãn lông thì là cùi nó rất là dày, ngọt, và Ninh rất là thích cái cách Vietnam Airlines đưa thương hiệu Việt để có thể quảng bá trong từng cái bữa ăn như thế này. Các bạn nhìn cái tem này, đó, giới thiệu rất là chi tiết luôn. Tổng kết thì bữa ăn no đầy đặn. Tuy nhiên thì món chính là cơm gà thì Ninh lại không thực sự đánh giá cao lắm. Ngày hôm nay thì Ninh có nhâm nhi bữa ăn này thêm một ly rượu vang trắng. Sau đó thì mình đánh một giấc. Nhưng mà khoan đã, mình không thể không nhắc đến món trà sữa trên mây này được. Trà sữa thì có hai vị là khoai môn và truyền thống. Thì thấy mọi người có vẻ thích khoai môn hơn vì thơm và ngậy hơn. Nhưng mà hôm đó thì Ninh không đặt trước, và trên chuyến bay cũng chỉ còn có mỗi trà sữa truyền thống thôi, thì mình cũng thấy khá là ok đấy. Thật ra ban đầu thì Ninh cũng không quá kỳ vọng về trà sữa trên máy bay lắm, bởi vì là mình cũng không nghĩ là nó sẽ ngon. Nhưng mà hơi bất ngờ đấy, vị trà rất là thơm, không quá ngọt, không bị kiểu bột bột, và lại rất là nhiều trân châu trắng dẻo dai nhá.
Đặc biệt là ở trong đây thì không có đá nên là không lo tan đá đâu. Thật ra thì đây là một ý tưởng rất là hay. So với một hãng máy bay quốc dân lâu đời thì Ninh thấy khá là bắt trend. Mà nhắc mới nhớ, thật ra các bạn có thể đặt trước trên web, trên app khi mà đặt vé máy bay ở trong phần bổ trợ để có giá 38.000. Hoặc là khi mà các bạn ra sân bay thì ngay sân bay cũng sẽ có một cái quầy để có thể bán những cái đồ của cái bếp ăn trên không này. Đó, còn nếu mà Ninh lên máy bay như hôm nay mà Ninh order trực tiếp thì sẽ có giá là 50.000 mua thẳng trực tiếp trên máy bay luôn. Còn nếu mà các bạn đặt trước ấy, thì khi lên máy bay tiếp viên sẽ mang lên cho các bạn tận chỗ luôn khi mà đã ổn định được chỗ ngồi. Đó, và đó là điểm qua nhanh về cái trải nghiệm của Ninh trên chuyến bay đi về Hà Nội. Thật ra thì Ninh định tách cái này ra riêng làm short cơ, nhưng mà hơi thiếu thời lượng clip nên là thôi mình nhét vào đây vậy. Các bạn thông cảm nhá. Vậy là video ngày hôm nay đã kết thúc rồi, và cũng là kết thúc luôn chuỗi Food Tour Sài Gòn. Trong tập sau chúng ta vẫn sẽ đi Food Tour Sài Gòn nhưng một kiểu khác. Và đó là kiểu gì? Đó chính là một ngày 24 giờ sống như người Sài Gòn. Sẽ không chỉ là ăn mà sẽ còn có các hoạt động nữa. Và đó là những hoạt động nào? Các bạn hãy cùng chờ tập sau để khám phá nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Đừng quên like, share và subscribe. Bye bye.